Hi, xin chào bạn. Thì ngày xưa mà mình coi phim khoa học giả tưởng á, thấy mấy nhân vật trong phim đeo kính mà có màn hình chiếu chiếu vậy nè. Nó hiển thị màn hình bên trong kính á. Ước mơ sau này đeo được những cái kính giống vậy. Thì hôm nay mình trên tay mình có hai chiếc kính này nè. Đây là hai chiếc kính có công nghệ màn hình hiển thị trên kính. Cũng là hai chiếc kính hot nhất hiện nay. Đây là chiếc kính Meta Ray Ban Display. Và đây là chiếc Rocket Glasses. Thì hôm nay mình sẽ so sánh chi tiết giữa hai chiếc kính này xem nó có điểm gì nổi bật mà hot gì nha. Ok các bạn thân nào. Đó, các bạn mới xem sơ qua hình ảnh có hai chiếc kính đó. Thì bây giờ mình đi vô chi tiết từng phần nha. Thì đầu tiên mình nói về chiếc hộp. Đây là chiếc hộp của Meta Ray Ban Display. Thì chiếc hộp này thiết kế hình tam giác và chiếc hộp của Rocket cũng là hình tam giác luôn. Nhưng mà chiếc hộp này đặc biệt là có thể gấp gọn lại được. Nè, trông như thế này nè. Thì sau khi gấp gọn lại thì các bạn có thể bỏ túi di chuyển rất là dễ dàng, không có bị cấn, không bị nó nhỏ gọn hẳn. Và một điều nữa là cái hộp của Meta Ray Ban Display này nè, nó là cái hộp sạc luôn. Còn cái hộp của chiếc Rocket là không có tính năng sạc nha. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần gọng kính. Thì các bạn có thể nhìn thấy cái gọng kính của chiếc Meta Ray Ban Display á, nó to hơn một chút so với chiếc Rocket. Thì chiếc Rocket nhìn nó thon gọn hơn và nó dài hơn chiếc Meta một chút xíu. Ok, còn cái phía bên đây á, là cái dải phím chạm để điều khiển. Thì cả hai thiết kế đều giống nhau á, nó có một cái đường thẳng nhỏ. Thì khi các bạn rờ vô cảm giác nó có cái gờ nhô lên. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần thiết kế camera và cảm biến. Thì đó, các bạn có thể nhìn thấy cái phần thiết kế của chiếc Rocket nè. Cái phần camera thì mé bên tay trái, còn phần cảm biến nó thiết kế liền mạch luôn. Còn nói về thiết kế camera và cảm biến của chiếc Meta Ray Ban Display này nè, thì nó vẫn giữ thiết kế của các dòng kính trước, đèn và cảm biến bên phải giống y chang một cái camera vậy đó. Đây các bạn có thể nhìn gần thấy nè. Đó, nhìn so sánh hai cái thì mình sẽ thấy rõ hơn. Còn nói về trọng lượng á, thì trọng lượng của chiếc Meta Ray Ban Display nè là 69 gram, còn của chiếc Rocket là 49 gram. Thì chiếc Rocket nó nhẹ nhẹ giúp sử dụng trong thời gian dài thoải mái, không có bị cấn đau mũi, không bị đau tay gì hết. Ok, nói về phần trồng kính trên hai chiếc kính này thì nó được thiết kế bằng công nghệ đặc biệt để hiển thị màn hình lên trồng kính. Các bạn không tự ý thay đổi được trồng kính nha. Nếu các bạn bị cận hoặc các tật về mắt á, thì khi mua chiếc kính Meta Ray Ban Display này nè, các bạn phải order trực tiếp với chỗ bán. Nói tôi bị cận, tôi bị viễn gì đó, thì chỗ đó sẽ cho phép các bạn đặt hàng trước. Và hình như mình nhớ giá nó là 200 đô á. Còn đối với chiếc Rocket á, khi các bạn bị cận các bạn phải mua thêm hộp này nè. Đó, bên trong nó là cái khung gọng cận và cái tròng giả. Thì các bạn đem ra tiệm kính thuốc á, nó cắt theo cái độ cận, độ viễn của các bạn. Về sau đó đưa vào cần kính là nó tự động hết vào thôi. Nó có cái ngàm giữ chắc lắm, không có sợ bị rơi rớt gì hết. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần màn hình hiển thị. Thì đối với chiếc Meta Ray Ban Display này nè, cái màn hình hiển thị nó chỉ có một bên mắt phải thôi, còn bên đây không có. Và cái màn hình hiển thị đó là màn hình màu nha. Với cái độ phân giải là 600 x 600 pixel và có độ sáng là 5000 nit. Thì cái độ sáng nó là kiểu như đi ra nắng sáng, nắng chói vẫn nhìn thấy rõ đó. Còn chiếc kính Rocket này nè thì nó có hai màn hình hiển thị, một cái bên đây, một cái bên đây. Và cái màu hiển thị nó chỉ là màu đơn sắc, màu xanh lá thôi nha. Nó giống như thế này nè. Đó, thì cái nhà sản xuất của Rocket công bố là độ sáng nó 1500 nit, nó nhỏ hơn Meta Ray Ban Display, nhưng mà test trên thực tế thì cái độ sáng nó vẫn chóe lắm nha. Thì mình thấy có nhiều bạn comment hỏi mình là anh ơi, đeo mấy chiếc kính này người ngoài nhìn vô có thấy hay không, thì mình trả lời là chiếc kính Meta Ray Ban Display này nè, người ngoài nhìn vô bảo đảm không thấy gì nha, 100% không thấy, kể người ta nhìn sát bên luôn cũng không thấy. Còn đối với chiếc Rocket á, khi mà có ánh sáng đèn chiếu vô vậy nè là nó sẽ hiển thị màu xanh xanh y chang vậy nè. Còn nếu ban ngày á người ta nhìn không thấy, hoặc một số góc nghiêng nào đó có ánh sáng nó sẽ nhìn thấy màu xanh xanh đó. Ok, mình có làm một cái bảng so sánh chi tiết màn hình của hai chiếc kính nè, đó các bạn xem tham khảo nha. Nói về phần camera thì camera của hai chiếc kính này đều được trang bị camera 12 megapixel nằm bên góc trái này nè. Nhưng mà hồi nãy mình có nói là chiếc Rocket á, nó cho cái góc nhìn rộng hơn nên camera sẽ quay góc rộng hơn chút. Còn trên chiếc Meta Ray Ban Display này nè, nó có cái công nghệ zoom digital 3x. Khi các bạn zoom các bạn như vậy nè. Đó, cái thao tác zoom nó dễ xử lý lắm. Đây là những hình ảnh mà mình chụp hình, mình quay phim được từ hai chiếc kính này nè. Đó, các bạn có thể xem qua tham khảo nha. Tất cả những hình ảnh trên là chưa qua chỉnh sửa, chưa qua làm gì hết.
Nói về phần tỷ lệ khung hình á, thì chiếc kính Meta Ray Ban Display này nó chỉ có một tỷ lệ khung hình duy nhất thôi nè, là tỷ lệ khung hình 34. Còn đối với chiếc Rokit á, nó cho phép tùy chọn thoải mái là tỷ lệ khung hình 34 nè, 43, 16:9 nữa. Các bạn có thể tùy chọn trong cái app. Nhưng mà đặc biệt cái là chiếc Rokit nó chụp hình quay phim rồi nó tạo cái watermark. Đó, cái watermark nó như thế này nè. Khi mà chụp hình bằng cái camera của hai chiếc kính này nè, cả hai chiếc kính đều có cái phần viewfinder nha, tức là canh khung hình đó. Nhưng mà đối với chiếc kính Meta Ray Ban Display này, cái phần canh khung hình nó trực quan dễ hiểu lắm, tại nó hình ảnh màu sắc mà mình nhìn cái mình thấy là mình bóp quay phim cái là nó đẹp liền nè. Còn đối với chiếc Rokit á, nó chỉ là một cái khung xanh màu xanh lá nhỏ nhỏ như nè. Đó. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về tính năng chỉ đường của hai chiếc kính. Thì cả hai chiếc kính đều có tính năng chỉ đường hết nha. Nhưng mà đối với chiếc kính này nè, cái phần chỉ đường bản đồ của nó hiển thị rất là rõ ràng, mình nhìn thấy mình đang đi tới đâu. Còn đối với chiếc Rokit á, nó chỉ navigation thôi, nó điều hướng thôi. Nhưng khi các bạn đi còn 200m rẽ trái hoặc 200m nữa rẽ phải á, thì nó sẽ báo cho các bạn biết. Nó giống như thế này nè. Cả hai chiếc kính này có thể làm được nhiều việc lắm, từ việc nhận diện vật thể nè, nhận diện môi trường xung quanh nè, dịch thực theo thời gian thực nè. Tức là khi nói chuyện với người nước ngoài, người ta nói gì là chiếc kính này dịch liên tục luôn, nó dịch đúng theo thời gian thực luôn, mình có thể nhìn nói chuyện với người nước ngoài thoải mái. Nhưng mà đối với chiếc Meta Ray Ban Display nè, nó chỉ có hỗ trợ 4 ngôn ngữ thôi. Thì gần đây nó mới thêm tiếng Hindi của Ấn Độ vào nữa. Còn đối với chiếc Rokit á, nó hỗ trợ một danh sách dài luôn, hỗ trợ 89 ngôn ngữ, các bạn thấy dịch thoải mái luôn. Nhưng mà theo mình test thử á, thì chiếc kính này nè, nó ít về số lượng nhưng mà chất lượng nó có nhiều nha. Còn đối với chiếc kính Rokit á, nó nhiều số lượng nhưng mà chất lượng dịch nó chưa có chuẩn lắm. Ok, mình có làm một cái bảng so sánh AI chi tiết giữa hai chiếc kính đó, các bạn cũng xem tham khảo nha. Thì đối với chiếc kính Meta Ray Ban Display này nè, nó có tính năng nổi bật là livestream nè, post bài trực tiếp lên các trang mạng xã hội như Instagram nè, Facebook nè. Nên tiện lắm, các bạn chỉ cần chụp hình cái rồi trong đây chọn đăng là nó đăng trực tiếp lên trang của bạn luôn, đăng lên story đồ, rất là tiện lợi. Còn đối với chiếc Rokit thì không có tính năng post bài lên mạng xã hội, nhưng mà nó có tính năng nhắc chữ teleprompter. Tính năng này rất tiện lợi cho các bạn làm MC nè, các bạn thuyết trình nè. Nó hiển thị một màn chữ trước đây nè, các bạn gửi kịch bản vô, thì khi cần á, các bạn kết nối trực tiếp với điện thoại, cầm tay vuốt như nè, vuốt trên điện thoại á, thì chữ trên đó nó scroll xuống. Nó có setup là cái smart scroll nữa, nhưng mà cái tốc độ đọc chữ của mình nhanh hơn đó, nên đôi khi là cái scroll nó không kịp với mình, nên theo mình là kết nối trực tiếp với điện thoại, scroll nó sẽ tốt hơn. Nói về mặt hạn chế AI của hai chiếc kính này nè, thì đối với chiếc kính Meta Ray Ban Display á, có rất nhiều tính năng chưa sử dụng được tại Việt Nam nha, như tính năng nhận diện vật thể này, nhận diện môi trường nè, hoặc mình hỏi cái gì á là cái AI nó chưa cho phép sử dụng tại Việt Nam, nó chỉ có live caption là vẫn sử dụng được dịch tiếng Anh. Khi mà các bạn coi phim hoặc nói chuyện người nước ngoài, nó có chữ hiển thị nhưng mà chỉ dịch được tiếng Anh thôi. Còn đối với chiếc Rokit á, thì nó báo là có tính năng navigation chỉ đường, nhưng mà tại Việt Nam nó chưa sử dụng được. Ok, bây giờ mình nói về phần điều khiển trên hai chiếc kính này. Thì cả hai chiếc kính nó đều cho phép điều khiển bằng cái phần touchpad nè, cái dải phím chạm bên đây nè. Nhưng mà đối với chiếc kính Meta Ray Ban Display á, nó mới ra thêm công nghệ điều khiển mới, điều khiển vòng tay nè, gọi là Neural Band, để cho phép các bạn qua tay nè, đó, vuốt nhẹ thì nó sẽ điều khiển cái phần bên trong kính, nó nhìn nó tương lai hơn nhiều. Mà theo mình đánh giá cái vòng điều khiển Neural Band này nó cho cảm giác rất là nhạy, rất là tốt. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần pin. Thì cả hai chiếc kính á, nhà sản xuất công bố là thời lượng pin sử dụng từ 6 tới 7 tiếng lượng. Nhưng mà khi mình test thực tế, cả hai chiếc kính đều không cho kết quả được như vậy nha. Thì đối với chiếc kính Meta Ray Ban Display nè, khi mình sử dụng ít á, sử dụng một vài tính năng thì lâu AI cái lâu chụp hình, lâu nghe nhạc thì có thể sử dụng đến 5 đến 6 tiếng. Nhưng mà khi sử dụng hỗn hợp liên tục á, cỡ 2 tiếng rưỡi 3 tiếng là nó hết pin rồi. Phút cuối nó cũng bay pin nhanh lắm. Còn đối với chiếc Rokit á, thì cũng công bố là sử dụng 6-7 tiếng nhưng mà thời lượng pin sử dụng không tới vậy. Sử dụng nhiều á, là nó cũng đứt pin nhanh, nó cũng 3-4 tiếng là nó hết pin rồi. Ok, nói về phần sạc á, thì cái hộp của chiếc kính Meta Ray Ban Display này nè, nó làm luôn cái tính năng sạc luôn. Mình bỏ kính vô là nó tự động sạc lại. Còn Rokit là mình phải cắm dây trực tiếp vô. Nếu các bạn muốn mua hộp sạc giống như vậy nè, thì các bạn phải bỏ tiền mua thêm như này. Nói về thời gian sạc á, thì cái thời gian sạc của chiếc Rokit nó sạc rất là nhanh á, từ 20 đến 30 phút là nó đầy 100% rồi. Ok, cuối cùng mình nói về phần giá nha. Thì cả hai chiếc kính này giá không hề rẻ. Đối với chiếc kính Meta Ray Ban Display này thì giá công bố nó là 799 đô. Thì giá đó là giá gốc tại Mỹ ha. Cái đó là chưa tính giá xách tay về Việt Nam. Thì xách tay về Việt Nam giá đổi hơn rất nhiều lần. Còn đối với chiếc Rokit á, thì hiện tại thì mình biết là giá nó khoảng 14-15 triệu. Các bạn có thể mua được rồi. Ok, trên đây là toàn bộ so sánh chi tiết của mình về hai chiếc kính này. Thì hy vọng dựa trên video này á, sẽ giúp ích cho các bạn đưa ra quyết định của mình để lựa chọn chiếc kính nào phù hợp. Thì nếu các bạn thích video này cho mình xin một like, một share và nhớ nhấn nút đăng ký nhé. Theo dõi những video mới nhất của mình. Bye bye.